Xin chào tất cả các bạn nhé. Một cái pin 4.2V này các bạn xuống 1.5V ha, để xài cho các cái loại đồng hồ như thế này nha các bạn. Thì với những cái phương pháp truyền thống như các bạn nối tiếp nối tiếp các cái con diode này thì nó 4 con như vậy nó cũng giảm xuống là còn tương đương với 1.5 đến 1.8V nha các bạn. Thế nhưng mà cái nhược điểm của nó là khi cái cục pin này nó bị giảm áp đi nha các bạn. Ví dụ như xài một thời gian nó tụt xuống còn khoảng 3.5 3.2 thì như vậy nếu mình xài 4 con nó vẫn cứ trừ đi 2.4V nha các bạn, thì như vậy nó sẽ làm cho cái đồng hồ nó có thể là nó không đủ áp, nó chạy bị sai. Hôm nay chia sẻ với các bạn một cái cách mà cho dù cái cục pin này nó có bị giảm xuống đến cái mức là 3.2 hoặc là các bạn có một cái nguồn khoảng tầm 5V 6V gì đó, thì khi nó xuất ra vẫn là 1.5 luôn nha các bạn, rất là hay luôn. Đây mình giới thiệu với các bạn, đây là cái con chip ổn áp nha các bạn. Cái con chip này khi các bạn cái con chip này nha các bạn, khi các bạn cấp cho nó cái nguồn âm và dương thì cái âm trung và nó luôn ghim vào một cái mức áp cố định, cho dù là các bạn có thay đổi cái áp vào của nó. Cái phổ nó rất là rộng luôn nha các bạn. Cái phổ của áp nó là rộng từ bằng cái áp ra nha các bạn, bằng cái áp ra cho tới 5V 7V 10V vẫn được nha các bạn. Nhưng mà mình khuyến cáo thì các bạn sử dụng cái trinh áp nó ít, thì để cho cái dòng và cái áp ra nó ổn định và cái con chip này nó không có bị nóng nha các bạn. Thông tin về cái con chip này thì mình sẽ nói ở phần sau để các bạn có thể tham khảo, và nó cũng rất là rẻ luôn các bạn, chỉ có tầm 1.500 đồng thôi sẽ tiến hành gắn mạch vào nha các bạn. Đó thì các bạn sẽ hàn cho mình đầu dương này, đầu dương vào chân bên này và bên này đầu âm đó, như vậy thôi nha các bạn. Và mình sẽ dùng đồng hồ để cho các bạn xem và cái đặc biệt của nó hay như thế này nữa các bạn, nó không có tiêu tốn năng lượng bao nhiêu hết nha các bạn, nó không có hề nóng. Các bạn có ghim từ ngày nọ sang ngày kia thì cái con chip này với cái mức mà từ 4V xuống 1V rưỡi nó không có một sinh nhiệt một chút xíu nào luôn nha các bạn, rất là hay luôn. Bây giờ các bạn sẽ để ý đồng hồ các bạn để ý đồng hồ nha. Mình sẽ đo ở hai đầu mình sẽ đo hai đầu là nó ra khoảng 3.78V nha các bạn, 3.78V. Như vậy mình sẽ đo đầu ra, đây là đầu ra này, mình sẽ đo đầu ra và nó luôn ở cái mức là 1,5V này các bạn này, luôn ổn định ở cái mức này, rất là hay luôn đó các bạn. Và bây giờ mình sẽ sử dụng một cái cục adapter cục adapter này các bạn thì nó có cái mức là 6V, gần 6V nha các bạn. Đây các bạn thấy này, đó 5.9 coi như là 6V nha các bạn. Bây giờ mình sẽ gắn vô cái cục này. Đó, đây các bạn đầu âm thì mình sẽ nối với đầu âm nha các bạn. Đó, đầu dương thì mình sẽ kết nối với dương của nguồn Đó, như vậy thì nó đã xuất ra được cái điện áp các bạn cần mong muốn Đây mình sẽ đo cho các bạn xem đây là cái nguồn cấp vào này,
là 5.92V ha. Ngược lại thì nó xuất ra này vẫn là cố định ở cái mức 1.5, tức là nó cái đầu cái nguồn cấp vào các bạn nó có cái giải điện áp khá là rộng, tầm 10V ha. Và khi xuất ra thì đúng chuẩn 1.5V. Các bạn xài cho cái đồng hồ này, những cái máy đồng hồ này rất là phù hợp luôn, và không phải chế cháo gì nhiều nha các bạn. Đây chính là cái con chip đặc biệt mà mình muốn giới thiệu với các bạn hôm nay. Mình sẽ vẽ sơ đồ và giải thích cho các bạn để các bạn kết nối cho nó đúng ha. Đây này các bạn này, mình sẽ giải thích cho các bạn ha. Con chip này nó có 3 chân ha, chân 1, chân 2, chân 3. Như vậy chân 1 các bạn kết nối với âm nguồn, chân 3 các bạn kết nối với dương nguồn. Như vậy khi các bạn cấp cho nó một cái nguồn một cái nguồn từ 1.5 cho tới 10V nha các bạn, thì chân giữa là chân số 2 này, nó sẽ xài cái âm nguồn chung nha, thì nó sẽ ghi ở cái mức áp là đúng chuẩn 1.5V. Cho dù các bạn có thay đổi từ 1.5 cho tới 10V thì nó vẫn xuất ra là cái mức áp là 1.5V. Đây chính là cái điểm hay của cái con chip này nha các bạn. Nó khá là nhỏ, các bạn không có thấy được. Đây để mình zoom lên cho các bạn xem này. Nó chính là cái con chip này nha các bạn, ASM1117 ha, và mở ngoặc là 1.5. Đó, khi các bạn chọn mua cái con chip này á thì nó ghim ra là cái mức áp là 1,5V. Nó có từ 1.2 này, 2.5 này, 5 này, rồi 7 này. Đó, nó có rất là nhiều cái giải, thì tùy theo cái nhu cầu mà các bạn cần cái mức áp nào thì các bạn mua cái con chip đó nha các bạn ha. Với nó rất là hay là khi mình cho dù các bạn có ghim lâu đi chăng nữa thì nó không có bị nóng, nó không có sinh nhiệt ở đây, và nó rất là tiết kiệm năng lượng nha các bạn. Với một cái cục pin, với một cục pin 18650 như cái con này này là 2000 mAh các bạn, thì nó nếu mà khi cục pin này đầy nó phải xài được tầm 10 năm, 5 năm, 10 năm với cái cách kết nối như thế này ha. Nếu các bạn muốn tái sử dụng nhiều lần thì các bạn gắn cho nó một cái jack sạc ở đây nha các bạn, là các bạn sạc bình thường luôn. Như thế thì mình sẽ xài được rất là lâu luôn nha các bạn. Đó, các bạn chỉ việc kết nối như thế này thôi, và cái dây bên này là dây âm ra ha. Đây là mình gắn cái đó, nó được rất là bền luôn nha các bạn. Đây các bạn, hàng như thế này thì nó sẽ chạy không biết đến bao giờ nó mới hết pin ha. Đó, các bạn thấy đồng hồ đã chạy. Rất là đơn giản luôn nha các bạn, không có cái gì cầu kỳ. Cái này thì phụ nữ cũng theo dõi và sẽ làm được nha các bạn, rất là hiệu quả luôn. Rồi, mình xin kết thúc video tại đây. Mình chúc tất cả quý vị và các bạn thành công nhé. Nếu có bất cứ điều gì
thắc mắc các bạn có thể để lại phần bình luận giúp mình. Xin chào tạm biệt các bạn.